con quay lại kênh Cuộc Sống Miền Tây. Hôm nay đi theo Cuộc Sống Miền Tây, đi theo con máy trang của anh Sang. Dưới kia là ba con đang kéo. Hiện tại đây là ở Long Hồ, anh đang xuống phụ. Anh vô tuốt kìa chiếc xe á. Giờ đi theo ảnh trên lộ. Buổi chiều công nhân nó về nhiều quá, bà con nó xe chạy quá nhiều. Cái này đầu chuyện đất của ảnh nữa. Quá tài. Cái này là anh làm rồi nè bà con. Này là đường ra Long Hồ, Bình Dương Long Hồ. Qua đi, còn này có xe tới kìa, xe kia chứ bảy xe. Để em chặn đầu này. Rồi để em chặn đầu này cho. Rồi qua đi. Đây gọi là đi đường làng nè bà con. Chuyển đồng, chuyển qua lộ. Cũng là với ruộng là chạy là pheo pheo. Còn đây đi túc tắc.
đồng mênh mông. Wow. Ngồi xuống mới được, mệt quá. Đây chắc cái cây khế rồi bà con, khế. Giờ anh đang xuống nè, xe con của anh Sang đang xuống. Cẩn thận quá. Bây giờ là chính gốc là 4 con cào cào rồi. Dạ. Bốn con. Cũng chân thành cảm ơn bà con xem video này. Bà con nhớ đăng ký, like, chia sẻ để sớm nhận những video mới nhất. Hẹn lại bà con video kế tiếp.